I don't make that money, you make that money. Tôi đâu có kiếm được cái số tiền đó đâu, chính các bạn là người kiếm cơ. And the reason I do it is so that you will believe that you can make money anytime, any place and make it quickly. Và cái lý do mà tôi làm được điều đó và tôi làm ngay trước mắt các bạn đó là để cho tất cả các bạn có thể được cái niềm tin là chính các bạn cũng có thể làm được và các bạn có thể làm bất kỳ lúc nào các bạn muốn. It's only your little voice that puts the limits on what you think you can do. Nó chẳng qua chỉ là cái tiếng nói nhỏ trong đầu nó của chính các bạn, nó đặt ra cái giới hạn các bạn không làm được thôi. Over the last, like I said, over the last 20 years, I've worked with hundreds of thousands of people. Như tôi đã nói là trong suốt 25 năm qua tôi đã làm việc với hàng trăm nghìn người khác nhau. And I'm going to share my screen for a moment here and share something with you that is a couple of secrets that I learned. Và tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái màn hình của tôi. Đây có một số những cái bí quyết mà tôi đã nắm bắt được và tôi sẽ chia sẻ với các bạn ngay bây giờ. Okay, the first thing, as I mentioned, is that sales equals income. Cái điều đầu tiên thì như tôi đã nói các bạn hồi nãy, bán hàng nó bằng với thu nhập. So if you have a challenge with your business or you have a challenge with your income, it may just there may be nothing wrong with your product, there may be nothing wrong with your team, it may just be how you're trying to sell it. Và nếu như các bạn đang gặp vất vả, khó khăn không bán được hàng, hoàn toàn khả năng cao là sản phẩm của các bạn, đội nhóm của các bạn chả có cái gì sai sót cả. The second thing that I learned is that if sales equals income, then massive and passive income. Và cái điều thứ hai mà tôi học được là nếu như bán hàng bằng với thu nhập mà chúng ta đang nói với nhau, đây là cái thu nhập mà khủng đó, thu nhập thụ động mà nó khủng á. Requires a team. Nó cần phải có đội nhóm mới được các bạn. In other words, you can only sell so much by yourself. Hay nói cách khác là luôn luôn các bạn tự mình đều có thể bán được rất là nhiều. Now, here's the challenge then. Nhưng mà chỉ bán thì có tới đó thôi. Và đây là cái thách thức dành cho các bạn. Secret number 3 is that the goal of a business owner or of a great entrepreneur is to be able to teach. Và cái mục tiêu thứ ba đó là các cái doanh chủ đó là cần phải có khả năng để truyền dạy lại cho đội nhóm của mình. Your team to sell. Dạy cho đội nhóm của mình cái cách bán hàng. And that equals income. Và cái đó tương đương với lại thu nhập. Okay. Now, nobody's going to show you this. Cái này chưa từng có ai cho các bạn xem cái này. This secret right here, which is what we're going to kind of talk about. Cái bí mật ngay đây là cái mà chúng ta sẽ nói với nhau này. Is most people don't know about. And that's why. I'm sorry. Đó là cái mà đa số người ta không biết. And that's why one of the things that we talk about in this program is that if you're going to be a leader. Và đó là lý do vì sao mà một trong nội dung chính trong cái chương trình mà tôi dạy cho các bạn đó là nếu mà các bạn muốn trở thành lãnh đạo. Good leaders are teachers. Lãnh đạo giỏi phải là các người thầy giỏi. Blair, we haven't seen your screen. Oh, sorry. I'm sorry. I took it off. Have you seen it at all? No. I'm sorry. Okay. Now can you see it? Yeah. See it now. Thank you. All right. Let me go back real quickly. Let me review. First secret, sales equals income. Bây giờ thì các bạn nhìn lên đây thấy rồi ha. Hồi nãy có một cái sự cố kỹ thuật nhỏ. Đầu tiên, bí mật đầu tiên là bán hàng bằng thu nhập. Second secret is that massive and passive income requires a team. Cái thứ hai, bí mật của chúng ta đó là nếu chúng ta muốn có thu nhập khủng này, và thụ động này thì chúng ta cần phải có đội nhóm. And the secret that nobody tells you is that in order to get a team to sell, you got to teach the team to sell to generate that income. Và cái bí mật thứ ba đó là nếu mà các bạn muốn có cho mình một cái đội nhóm mà cùng là biết cách bán hàng thì các bạn phải có khả năng truyền dạy lại cho họ cái cách bán hàng mới được.
Right, and that's why we say that leaders must become teachers. Và đó lý do vì sao mà tôi khẳng định là lãnh đạo cần phải trở thành người thầy. Okay, now nobody's going to tell you this. Từ trước đến giờ chưa có ai đã từng nói các bạn như vậy. When I had my first sales position, my first job as a sales representative, I'll show you how I got trained. Và lần đầu tiên mà tôi bước vào cái ngành bán hàng và tôi sẽ cho các bạn biết cái cách mà tôi được họ đào tạo như thế nào nhé. They gave me a business directory and a telephone and threw it down on the table and they said start calling people and making sales. Như thế này nhé, họ vứt cho tôi một cái cuốn danh bạ điện thoại gầy cộm cùng với cái điện thoại và ở trên cái bàn có cái điện thoại đó. Rồi nói đó, ngồi đó mà gọi điện thoại tìm khách hàng đi. And I'm sorry to tell you that did not work very well. Và tôi rất tiếc phải nói các bạn là đào tạo như vậy thì nó cũng không có hiệu quả, đúng không? As a matter of fact, I was online yesterday talking about why people quit their jobs. Thực sự là mới ngày hôm qua thôi, tôi lên mạng online nói chuyện với một nhóm các bạn giải thích cho người ta biết tại sao là nhân viên lại nghỉ việc. And one of the reasons people quit their jobs is because they're given a job to do, but nobody tells them how to do it. Cái lý do mà người ta bỏ việc đó là bởi vì người ta nghỉ việc là chẳng có ai chỉ cho người ta cách làm cả. Now, luckily, I sought outside training like this in order to get myself trained, and that's how I succeeded in sales. Một cái điều rất là may mắn đó là tôi đã tự tìm và thấy được những cái chương trình đào tạo bán hàng như là cái buổi ngày hôm nay tôi đào tạo cho các bạn ngoài cái khuôn khổ công ty, và nhờ đó tôi đã bứt phá và thành công. But the average person doesn't do that. Nhưng mà những con người bình thường thì người ta đâu có làm được như vậy. You don't do that. That's why you're here. Các bạn cũng không làm như vậy, cho nên các bạn, đó là lý do tại sao ta ngồi đây. Okay, so tonight, what we're discussing is how do you become a better teacher and a leader. Và đó là lý do vì sao mà hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn là cách làm sao ta trở thành lãnh đạo và người thầy tốt đẹp hơn. No problem, Blair. Okay, so let me ask you, how many of you type a 1 in the chat box if you are in business for yourself or you're an entrepreneur? Bây giờ cho tôi hỏi bao nhiêu các bạn ở đây đang là doanh chủ, chúng ta gõ ngay số 1 vào trong cái ổ chat đi ạ. Okay, all right, good. Quite a few of you. All right. If you're not an entrepreneur and you work for somebody else, type in a 2 in the chat box. Nếu mà các bạn không phải là doanh chủ thì các bạn mà đang làm việc, làm công ăn lương cho người nào khác, các bạn cũng gõ ngay vào trong ổ đó. Lots of ones. Rất là nhiều số 1. Twos. Có một số người số 2. Okay, so let me ask you. So those of you that are twos, how many of you would like to be making more money than what you're making in your job right now? Type in 3 in the chat box. Tức là những bạn mà đang làm công ăn lương thì các bạn gõ số 2 vào nhé. Và bây giờ trong những bạn số 2 đó, cho tôi hỏi là bao nhiêu các bạn muốn, bây giờ mình vẫn đang làm công ăn lương nhưng mà mình có cái thu nhập nó cao hơn cái mức thu nhập hiện nay của mình thì gõ số 3 vào được không ạ? All right. Excellent. Okay, good. Good. Okay, because one of the fastest ways to increase your income, even if you have a job, is to be able to sell in your company, or some people have side jobs like network marketing businesses where they're able to generate sales on their own in addition to their other job. Bởi vì một trong cái điều rất là tuyệt vời đó là những người như vậy họ biết cách tự tạo ra cái thu nhập cho họ, nó còn cao hơn cả cái thu nhập mà trước đây họ đi làm công ăn lương. Okay, so what I'm about to show you has made a lot of money for me, and it's made a lot of money for my students. Và những cái nội dung mà tôi sắp trình bày cho các bạn ở đây nó đã giúp cho tôi kiếm được rất là nhiều tiền, và các học viên của tôi cũng có được rất là nhiều thu nhập. It's made a tremendous amount of money for people in Vietnam. Và nó cũng đã giúp cho các anh chị học viên Việt Nam kiếm được rất là nhiều tiền luôn. As a matter of fact,
in one of our sales and leadership mastery courses there, the group collectively sold over 9 million US dollars in business in less than 10 minutes. Và thực sự là tại trong một trong những cái chương trình mà tôi tổ chức trực tiếp tại Việt Nam, trong cái chương trình tôi đào tạo về bán hàng và lãnh đạo bậc thầy đó, thì chỉ trong vòng 10 phút thôi, tại một chương trình đó tổng cộng cái doanh số mà cả khán phòng đạt được đó là hơn 9 triệu đô la Mỹ chỉ trong có 10 phút thôi. Which turned out to be over 15,000 US dollars per person. Và như vậy nếu mà chia bình quân đầu người, có nghĩa là mỗi người bán được hơn 15.000 đô la Mỹ chỉ trong 10 phút. How many would like that? Bao nhiêu người trong các bạn mong muốn có như vậy? Okay. All right. So the reason I tell you this is because the distance between where you are today and where you want to go is not very far. Và cái lý do mà tôi chia sẻ các bạn nội dung đó là bởi vì cái vị trí hiện tại các bạn ở đây ngày hôm nay, cái thu nhập hiện nay các bạn và cái đích thu nhập mà các bạn mong muốn hướng tới thực sự nó cách nhau không có xa đâu. The challenge is school does not teach you how to sell. Cái thách thức ở đây đó là trường học không có dạy cho các bạn cái cách bán hàng như thế nào. School does not even teach you how to learn properly. Thậm chí trường học cũng còn chả dạy cho các bạn cái cách làm sao học cho nó phù hợp, đúng đắn. And so what happens is good people with good products and big dreams never get their dreams because they don't have the education to get it done. Và hậu quả là những người tốt này, sản phẩm tốt trong tay của họ này cũng lại không bao giờ đạt được những giấc mơ của mình. Đó là bởi vì họ chưa được học hành tới nơi tới chỗ. And it's one of the reasons that the workplace, if you own a business, as many of you do, it's very difficult to get your team to operate properly because school does not prepare them for the workplace. Và cũng chính vì cái lý do này đó là trường học không có chuẩn bị tốt cho nhân viên của các bạn. Cho nên đối với những bạn ở đây mà các bạn đang là doanh chủ, các bạn đang là chủ doanh nghiệp, khi mà các bạn có nhân viên vào làm thì cái doanh nghiệp các bạn nó lại vận hành cũng không có được tốt lắm là như thế. So if you're not making a lot the money you want to make, it's not necessarily your fault. It's because you're just not taught it how to do it. Và thế là cái nguyên nhân mà tại sao các bạn chưa kiếm được nhiều tiền như mình mong muốn thì nó cũng không phải là do lỗi của các bạn, mà chẳng qua đó là do các bạn chưa được học thôi. Okay, how many of you agree with me? Type in a 1 in the chat box. Bao nhiêu người cho các bạn đồng ý với tôi, gõ ngay số 1 vào ô chat. All right, good. Thank you. So let's get down to it, and I'm gonna show you how we do this. Okay. Rồi bây giờ tôi sẽ bắt tay vào đây hướng dẫn cho các bạn cách làm như thế nào. So if there's one thing to learn tonight, it's how to generate a lot of income and learn how to teach yourself, your team, your family how to do it with you and for you. Nếu như ngày hôm nay nha, chỉ có một cái nội dung duy nhất quan trọng cần phải học, đó sẽ là cái cách làm sao mà các bạn có thể dạy lại được cho đội nhóm của mình, cái cách để mà tạo ra thu nhập. Now you might be thinking, yeah, but I'm not a teacher. Nhưng mà các bạn bắt đầu nghĩ giống đó, nhưng mà tôi cần phải có ông thầy mới dạy được. I never learned how to teach. Tôi chưa bao giờ học cách dạy dỗ ai cả. So let me just make this simple for you. Vậy thì bây giờ tôi nói như thế này cho nó đơn giản cho các bạn nha. When I'm talking about you being a teacher, I'm not talking about being a school teacher. Cái nội dung mà tôi nói các bạn là mình trở thành người thầy á, tôi không có ý muốn nói là các bạn trở thành người thầy hay người cô, giáo viên đi dạy ở trường. To be a teacher, all you need to do is to be able to share your experience with other people. Cái cách mà tôi nói các bạn trở thành người thầy ở đây đó là làm sao để mà các bạn có thể chia sẻ lại được những cái trải nghiệm, kinh nghiệm của các bạn cho người khác họ học theo. All of you have important experience to share with other people. Tất cả các bạn đây đều có những cái kinh nghiệm hay những cái trải nghiệm rất là quan trọng để chia sẻ lại cho người khác.
You've had successes and you've had failures. Both. You can teach both to people. Các bạn có cả những cái thành công cũng như là thất bại và các bạn đều có thể dạy lại cho người khác. So I'm going to show you, you can teach people not only how to sell, but also how to be good teammates, good to be able to cooperate on teams. Và các bạn có nghĩa là tôi có thể dạy để các bạn không những là biết cách bán hàng mà đội nhóm của mình cũng biết cách bán hàng và phối hợp với nhau. And the third thing you can teach is the toughest sale of all, which is you selling you to you. Và cái thứ ba rất là quan trọng, nó được gọi là cái đơn hàng mà bán khó nhất, đó là bạn phải bán được chính bạn cho người mua là chính bạn. Now I'm going to tell you that the last thing I just mentioned is probably the most powerful thing you can teach another person that no school teacher can teach, but you can teach it. Và cái nội dung cuối cùng mà tôi vừa mới nói đó là làm cái nội dung quan trọng nhất mà tôi khẳng định là không có trường lớp nào khác có thể dạy được cho các bạn điều đó, chỉ trừ khi các bạn học được ở đây và các bạn làm được điều đó các bạn mới dạy được. And that will change a person's life and make them productive in a matter of moments. Và điều đó nó sẽ giúp cho bất kỳ người nào có thể thay đổi được cuộc đời của họ và giúp cuộc đời của họ trở nên vô cùng đạt năng suất cao chỉ trong một vài khoảnh khắc thôi. Sorry. It's about learning how to manage that little voice between your ears. Tức là rất nhanh để đạt được điều đó, tức là chúng ta sẽ học cái cách làm sao quản lý tiếng nói nhỏ trong đầu các bạn. Okay. Now, that's first of all. Second thing you might be thinking, well, Blair, I'm not a leader. You know, I work on my own. I'm not a leader. I don't have all that charisma that you need to be a leader. Ok, đó là cái điểm thứ nhất ha. Cái điểm thứ hai có thể một số các bạn ở đây nói là trời ơi, thầy Blair ơi, em đâu có phải là lãnh đạo, là lãnh tụ gì đâu, em đâu có cái gọi là cái độ duyên dáng, cái khả năng ăn nói hấp dẫn người khác gì đâu để mà lãnh đạo người khác. But what if I told you that that's not what a leader is? Nhưng mà nếu như tôi nói các bạn rằng đó lại chả phải là lãnh đạo. A leader is a person that has courage. Lãnh đạo là người phải có được cái sự dũng cảm. How many of you have ever been afraid to do something, but you went ahead and did it anyway because you knew you needed to get it done? Bao nhiêu người trong các bạn ở đây, cho tôi hỏi nha, trong cuộc đời các bạn đã từng sợ hãi một cái điều gì đó, các bạn rất là sợ điều đó, nhưng mà các bạn biết rằng mình cần phải làm cho bằng được cái điều đó và các bạn bắt tay vào làm cho bằng được. Maybe afraid to make a sales call. Có thể là các bạn sợ nhấc điện thoại lên gọi bán hàng này. Afraid to take a chance. Các bạn sợ là ra tay bắt lấy một cơ hội nào đó này. Afraid to talk to somebody because you thought you might get in an argument. Các bạn sợ là không dám nói chuyện với người nào đó bởi vì sẽ rơi vào cái tình huống hai bên tranh cãi này. Type a 1 in the chat box if you've ever been afraid to do something. Nếu mà các bạn đã từng rơi vào cái tình huống là mình sợ không dám làm cái điều gì đó, gõ ngay số 1 vào trong chat được. Type in a 1. Good. Các bạn gõ số 1 vào đi ạ. Tốt. Now, that's great. Now, let me ask you. How many of you went and did it anyway? How many of you type in a 2 in the chat box if you did it anyway? Rất là tốt, nhưng mà trong các bạn vừa rồi gõ số 1 với tôi hỏi là bao nhiêu các bạn cũng là sợ đó, nhưng mà cuối cùng mình vẫn bắt tay vào làm cho bằng được, gõ số 2 vào chat cho tôi. There you go. Yeah. Yes. Yes. See, and that's what makes you a leader. Đúng, tốt lắm, hay lắm. Và đó chính là cái điều khiến cho các bạn mới trở thành lãnh đạo thực thụ. Say, I'm a leader. Các bạn nói tôi nghe đi, tôi là lãnh đạo. Come on, point to yourself. Say, I'm a leader. Nhanh lên, các bạn chỉ ngay tay vào người mình ấy, vào mặt mình ấy và hô tôi là lãnh đạo. Leaders are not politicians. Lãnh đạo ở đây không phải là các chính trị gia. Leaders are not people with big authority all the time. Lãnh đạo không phải là cái người mà lúc nào cũng có cái uy quyền này nọ. A leader is somebody that has courage. Lãnh đạo là cái người mà họ luôn luôn có sự dũng cảm. A leader is somebody that shows other people the way to go. Lãnh đạo ở đây là người biết đứng lên chỉ đường cho người khác đi. Okay?
So you're a leader, and again, you wouldn't be on this call if you were not a leader. Ok, nó là như vậy. Chính các bạn là lãnh đạo, và thực sự nếu mà các bạn không phải là lãnh đạo, các bạn đã không có mặt đây ngày hôm nay. Okay, you see, and so to understand that you're a leader, that you're also a teacher. Vậy thì các bạn cũng cần phải hiểu rõ là một khi chúng ta đã là lãnh đạo rồi, đã là lãnh đạo, chúng ta cần phải xác định là chúng ta cũng phải là người thầy nữa. And once you understand some basic, simple steps of a selling process and how to master the little voice, you can teach yourself, your kids, anybody how to generate income. Và một khi mà các bạn đã nắm vững được những cái bước cơ bản trong cái quy trình bán hàng rồi đó, thì bản thân các bạn hoàn toàn có thể dạy lại cho bất kỳ ai, là không kể là chính mình, gia đình mình, ngay cả con cái của mình đều có thể trở thành người bậc thầy về bán hàng. You know, a lot of people think also that, you know, I'm not a sales type of a person. I'm not a salesy person. Và thực sự là có rất là nhiều người tôi biết luôn là họ đang nghĩ trong đầu, em đâu có phải thuộc cái loại đi bán hàng đâu, em bán hàng dở lắm. You know, they don't like cold calling, they don't like pressuring people. Họ sợ, họ ngại, không dám lên tiếng gọi điện cho khách hàng lạ, họ cũng không dám tạo áp lực với người khác. But what if you found out there are 5 different types of personalities that all equally sell well and generate lots of income, just playing to your own strength? Vậy thì nếu như mà các bạn tìm hiểu được có tới 5 loại người, 5 nhóm người với tính cách hoàn toàn khác nhau, mà tất cả đều biết cách vận dụng những cái tính cách sở trường của chính họ, và tất cả đều bán hàng rất là tốt, thì thế nào? Some of you are networkers. You like to connect with people. Một số các bạn là thuộc cái loại người là quảng giao, các bạn có cái quan hệ rộng rãi, dễ dàng kết nối người khác. Some of you love to serve people, like to help people. Một số các bạn thì lại thuộc cái nhóm người là thích phục vụ người khác, thích giúp đỡ người khác. Some of you are very technically oriented and you love social media and things like that. Một số các bạn thì lại thuộc cái nhóm người là rất là rành về công nghệ, rất là thích sử dụng công nghệ rồi giúp đỡ người khác như vậy. If I just described your personality, type in a 3 in the chat box. Nếu như tôi vừa mới mô tả cái đặc điểm tính cách mà nó đúng là cái tính cách của các bạn, thì các bạn gõ mi vào trong cái ô chat cho tôi. Yeah, if you're like one of those 3 different personalities. Đúng rồi, các bạn nếu như mà thuộc vào cái nhóm mà một trong 3 cái người mà tôi vừa mới nói đó, thì các bạn gõ mi vào đi. Yeah, and there's 2 more. Và còn hai cái nhóm người nữa cơ. And so one of the other keys to generating a lot of income quickly is to play to your strength, to not try to be like somebody else, not necessarily copy somebody else, but to be yourself. Và một trong những cái chìa khóa chính để mà các bạn đạt được cái mục tiêu, đạt được kết quả tốt, đó là chúng ta cần phải chơi cái cuộc chơi theo sở trường của mình, theo đúng cái thế mạnh của mình, chứ đừng có cố để mà bắt chước người khác, trở thành cái phiên bản sao chép của người khác. Now, in order to be a good teacher, you need to be a good learner. Và dĩ nhiên để mà các bạn trở thành người thầy dạy giỏi đó, thì đầu tiên các bạn phải là người học trò giỏi cái đã. And if you didn't do well in school, or that you had trouble in school, that doesn't mean you don't know how to learn. Và dù là trước đây các bạn học ở trường không được giỏi lắm, không được tốt lắm, thì nó không có nghĩa là các bạn học kém đâu. It means that school did not know how to teach. Mà nó có nghĩa là trường học của các bạn họ không biết cách dạy các bạn cơ. You'll learn if when we do our sales and leadership mastery program, you're going to learn that you have a very unique learning style. Trong cái chương trình mà tôi dạy chuyên sâu về bán hàng và làm chủ bán hàng và làm chủ lãnh đạo, thì các bạn cần phải biết được rằng tôi dạy một cái nội dung rất là cụ thể ở đây. It's very simple and very easy to follow.
và nó rất là đơn giản cũng như là dễ làm theo. And so I've had students all over the world that within a matter of a few hours unlock a whole new ability to learn and become brilliant right in front of your eyes. Và tôi có học trò khắp nơi trên thế giới đến học trong chương trình đó, các bạn biết là chỉ trong có vài tiếng đồng hồ thôi mà họ lột xác, thay đổi hoàn toàn và trở thành những con người thuộc về cả một cái thế giới hoàn toàn mới ngay trước mắt các bạn. And plus, if you're going to teach other people how to sell, then you're going to want to know how to teach them according to their learning style. Và dĩ nhiên nếu như các bạn muốn trở thành người thầy giỏi để dạy cho người khác những cái kỹ năng học lại từ các bạn, thì các bạn cũng cần phải biết được cái cách làm sao dạy cho phù hợp với cái phong cách học tập của học viên của các bạn. Okay, so for example, it's really kind of simple. So when we're together in September, I will demonstrate. Oh, I'm sorry, go ahead. Vậy thì cái cách ở đây rất là đơn giản, đó là khi mà chúng ta có cơ hội gặp nhau và các bạn làm việc cùng với tôi vào tháng 9 đó, tôi sẽ giúp các bạn. I will demonstrate. Tôi sẽ minh họa cho các bạn thấy. Yeah, I'll demonstrate something, then you will do it, you'll copy, you'll do it. Tôi sẽ minh họa cái nội dung đó, rồi sau đó các bạn chỉ việc sao chép và làm đúng như vậy. Then I'll correct you. Rồi sau đó tôi chỉnh sửa cho các bạn. Then you'll do it again. Rồi sau đó các bạn tập làm lại lần nữa. And within a short period of time, you're going to master these skills. Và thế là chỉ trong một cái khoảng thời gian rất ngắn thôi là các bạn có thể làm chủ được cái kỹ năng này. That's not how school worked. Nhưng mà trường học thì nó lại không phải như vậy, đúng không? School is you listen and you read and then you take a test. Các bạn thấy không? Ở trường học thì các bạn phải ngồi nghe, lắng nghe rồi đọc sách, vân vân, rồi sau đó các bạn đi thi. That's not how you learn. Nhưng mà ở đây tôi dạy thì không phải như thế. There are a few people that learn like that, but it's probably less than 10%. Và thực sự cái số lượng người mà học theo cái phong cách mà tôi vừa mới chỉ rất là ít, thậm chí trên thế giới này chưa tới 10%. So if you're going to be a great teacher and leader in business, vậy thì nếu mà các bạn muốn trở thành người thầy vĩ đại, người lãnh đạo vĩ đại trong kinh doanh, I'm going to show you how to make yourself brilliant and make other people brilliant. Tôi sẽ chỉ cho các bạn cách làm sao để các bạn biến bản thân mình trở thành người kiệt xuất và cũng giúp cho người khác được như vậy. And by the way, this is not just for your team to know how to sell. Và thực sự là cái này cũng không phải là chỉ có dành riêng cho đội nhóm các bạn biết cách bán hàng như thế nào. How many of you have children? Cho tôi hỏi bao nhiêu người các bạn đây có con cái nào? Type in me in the chat box. Gõ me vào ổ chat đi. Okay. Don't you think they deserve to have a better education? Các bạn nghĩ xem bộ con cái của mình nó không xứng đáng để được học hành tới nơi tới chốn sao? Don't you think that teaching them how to generate income and to be financially secure is an important thing? Bộ các bạn không nghĩ là chúng ta học được cái cách bán hàng có thu nhập tăng cao và có được cái an ninh tài chính không phải là điều quan trọng sao? What if your children knew how to be financially secure, how to generate income before they were 20 years old or before they were even 16 years old? Vậy thì chuyện gì xảy ra nếu như con cái các bạn trước khi thậm chí là lên tới 20 tuổi đầu hoặc là thậm chí cũng chưa tới 16 tuổi đầu nó đã biết cách tạo ra thu nhập, nó đã biết cách bán hàng và tạo ra được an ninh tài chính cho mình thì sao? Would that be good? Yes or no? Như vậy có được không? Có tốt hay không? Yes hay no? Yeah, there he is. In the yellow shirt. Okay. Ok, thấy bạn mặc áo vàng ấy, rất là dễ thương. The future of Vietnam is our children. Tương lai của Việt Nam nằm ở chính con cái của chúng ta. The education system does what it's supposed to do. Cái hệ thống giáo dục á, thì họ là thiết kế như vậy thì nó làm như vậy thôi. But the things that we all need more than what the school teaches is how to generate income. Nhưng mà cái thứ mà chúng ta cần phải làm ở đây tức là chúng ta phải học và biết cách làm sao để tạo thu nhập. How to cooperate on teams and how to be a good team player. Cái cách làm sao để chúng ta phải biết hợp tác thành đội nhóm và
trở thành những người biết hợp tác với nhau. And probably the most important piece is we need to learn how to master the little voices between our ears so we can increase our confidence, increase your effectiveness. Và thậm chí cái nội dung quan trọng nhất ở đây là chúng ta phải biết cách làm sao quản lý được cái tiếng nói nhỏ trong đầu của mình để làm sao chúng ta hành động với cái năng suất cao và hiệu quả cao. How many of you have ever had your confidence go down? Bao nhiêu các bạn ở đây có được cái nội dung và chúng ta tự tin là chúng ta sẽ làm được như vậy? Type in me. Gõ vào me đi. Well, good. Yeah, me too. But what if I could show you? I'm sorry. Yeah. Và các bạn thấy tôi cũng vậy ha. Yep. But what if I could show you a technique that in 30 seconds you could take your confidence from going this way to going that way? Vậy thì nếu như mà tôi có thể dạy cho các bạn một cái kỹ thuật mà chỉ trong vòng 15 phút thôi, các bạn có thể là từ đang đi hướng này, các bạn có thể ngay lập tức bước sang hướng này. Would that be helpful? Và như vậy có tốt hay không? Would that would not be just helpful in sales, that would be helpful in your life. Và như vậy nó không phải chỉ là tốt cho các bạn trong lĩnh vực bán hàng mà nó còn tốt trong cả cái cuộc đời các bạn nữa cơ. Look, I mean, we are living in difficult economic times. I understand that. Và tôi biết là chúng ta đang sống trong cái thời điểm rất là khó khăn. Tôi hiểu điều đó. But knowing how to match your product, your service, and the right price point is magic when it comes to generating income. Nhưng mà tôi biết là cái cách làm sao để quản lý doanh nghiệp của mình rồi làm sao có được cái điểm bán hàng tốt nè, thì nó cái điểm giá tốt nè, nó cũng là một cái vấn đề khó khăn. What are the other blocks that people have to generating income and about learning is they say, well, I don't have any money. Và có một cái vấn đề nữa nhiều người bị cản trở, đó là họ nói tôi không bán hàng được, tôi không tạo ra thu nhập được là bởi vì tôi không có tiền. I know I need to learn, but I don't have any money to spend on my education right now. Và tôi thực sự là tôi muốn là tăng thu nhập này nọ, nhưng mà tôi không muốn học, tôi cũng chả cần đi học gì. But if I could show, what if I could show you that a minimal investment, you would generate 20 times that investment within a year. Actually, probably what I write down, 200% return on your education investment in 30 days. Vậy thì như thế này nha, nếu như bây giờ tôi cho các bạn một cái cơ hội là với một cái khoản đầu tư rất là khiêm tốn thôi, khoản đầu tư nho nhỏ thôi, mà trong vòng 1 năm các bạn có thể gặt hái được cái kết quả cao hơn gấp 20 lần cái khoản đầu tư đó, lãi gấp 20 lần. Hoặc là nếu như thế này nha, chúng ta có được cái số gia tăng là 200% cái mức đầu tư đó của các bạn chỉ trong vòng 30 ngày, thì các bạn có muốn nghe không? Would that be good? Thì bạn có tốt không? You bet it's good. Okay. And again, you know, a lot of people think, well, it takes too long. I need to make money now. I can't wait. Một số các bạn sẽ nói là nó quá dài, quá lâu rồi, tôi phải kiếm tiền ngay bây giờ, tôi không chờ được. And I'll tell you, and I'll repeat to you that the last time, three years ago, when I was in Vietnam, the group that I work with generated 9.7 million US dollars in 10 minutes. Và tôi muốn nhắc cho các bạn biết là 3 năm trước đây, trong cái chương trình tương tự mà tôi làm ở Việt Nam thì cái nhóm học viên ngày hôm đó chỉ trong vòng 10 phút thôi đã cùng nhau tạo ra được một cái doanh số khổng lồ là 9,7 triệu đô la Mỹ. How many people think that's pretty good? Bao nhiêu các bạn đây nghĩ con số đó khá tốt đấy? Okay, if it's pretty good, everybody go like this. Nếu mà các bạn thấy là khá tốt thì các bạn làm như thế này cho tôi này. Thả tim như thế này cho tôi này. Come on, let's see. Nhanh đi, các bạn làm đi. Okay, good. Awesome. Ok, tuyệt vời. And why do I do that? Và thế là tại sao tôi lại làm như thế? I'm going to tell you why I do that. Tôi sẽ cho các bạn biết lý do tại sao tôi làm như vậy. I don't make that money, you make that money.
Tôi đâu có kiếm được cái số tiền đó đâu, chính các bạn là người kiếm cơ. And the reason I do it is so that you will believe that you can make money anytime, any place and make it quickly. Và cái lý do mà tôi làm được điều đó và tôi làm ngay trước mắt các bạn đó là để cho tất cả các bạn có thể được cái niềm tin là chính các bạn có thể làm được và các bạn có thể làm bất kỳ lúc nào các bạn muốn. It's only your little voice that puts the limits on what you think you can do. Nó chẳng qua chỉ là cái tiếng nói nhỏ trong đầu nó của chính các bạn, nó đặt ra cái giới hạn các bạn không làm được thôi. And those of you that have been with me before know that I will do everything in my power to get you to believe and experience that you can do this. Và thực sự là chính các bạn ở đây đã từng tham dự những cái chương trình như vậy của tôi trước đây, các bạn sẽ thấy rất rõ là cái việc mà các bạn làm được nó nằm trong chính cái niềm tin, cái khả năng tín nhiệm của các bạn. So how many of you would like to be able to generate more income in 1 month than you do in an entire year? Vậy thì cho tôi hỏi các bạn một câu như thế này nhé. Bao nhiêu các bạn ở đây mong muốn là chỉ trong vòng 1 tháng chúng ta có thể tạo ra được một cái mức thu nhập nó to hơn, nó lớn hơn cái thu nhập mà trước đây các bạn phải cả năm mới làm được đâu? Type in one in the chat box. Gõ số 1 vào chat đi. Okay, good. How many would love if selling was fun and easy? Type in 2 in the chat box. Rất là tốt. Bao nhiêu các bạn đây mong muốn là bán hàng là rất là vui, rất là dễ dàng? Gõ ngay vào chat đi. Good, awesome, excellent. How many of you would like to have a fired up team that was making money for you while you're sleeping? Bao nhiêu các bạn đây mong muốn là trong lúc mình đang ngủ nhé, đội nhóm của mình đã có thể kiếm tiền hộ mình rồi, tạo ra thu nhập cho mình rồi? Gõ mi vào chỗ chat đi. And how many of you would love it if your children knew how to generate income anytime, any place, in any economy? Type in 4. Và bao nhiêu các bạn ở đây muốn là con của mình nó có thể tạo ra thu nhập ở bất kỳ thời điểm nào hoặc bất kỳ cái hoàn cảnh, điều kiện nền kinh tế là như thế nào? Gõ ngay số 4 này. Exciting? Hào hứng không? Thumbs up. Đưa ngón cái lên đi ạ. So let me ask you, how many of you would like me to help you with this a little bit more? Vậy thì bây giờ các bạn đưa tay lên cho tôi biết là bao nhiêu các bạn muốn tôi giúp các bạn thêm đó. How many of you would like me to teach you how to do this? Yes? Bao nhiêu các bạn ở đây muốn tôi dạy cho các bạn biết cách làm điều đó? Yes. Okay. All right, good. So, like I said earlier, I made a decision. I'm coming, success business is bringing me back. I'm coming back to Vietnam, September, I forget what it is, September 24th or something like that, I think. Và như tôi đã nói là Success Business mời tôi quay trở lại Việt Nam và nó là vào khoảng tháng 9. Tôi nhớ là ngày 24. September 24th and 25th. Đúng rồi, tháng 9, 24, 25 tháng 9. Okay. So, and let me explain how I'm going to help you here. How I can help. Ok, và tôi sẽ giải thích cho các bạn biết cách là tôi có thể giúp các bạn như thế nào ở đây. So, let's put this up here. Rồi, tôi bỏ cái này lên đây. Okay. So, here's the challenge right here. Đây là cái thách thức ngày đây này. Okay. A lot of people, maybe even on this call, have a desire to make more income. Rất là nhiều người, ngay cả là đang ngồi trong cái phòng của chúng ta ngày hôm nay ở đây, có cái thu nhập, có cái mong muốn là tăng thêm cái thu nhập của mình. Okay, so the goal is income, happiness, and a great lifestyle, okay? Cho nên cái mục tiêu là sao? Tạo ra tiền bạc, thu nhập nè ha, rồi hạnh phúc nè, rồi niềm vui trong lối sống của mình. So there's a lot of people that have the desire, but they don't do anything about it. Cho nên là có rất là nhiều người họ muốn nha, nhưng mà họ chả có làm cái gì để mà thực hiện được cái điều đó hết. They complain about it. Họ phàn nàn về cái điều đó. But they take no action. Nhưng mà họ chả có hành động gì cả. No action. Không hành động gì hết. So their income is very low.
cho nên cái thu nhập của họ thì nó rất là thấp. But what happens is after a while, if you're tired of being broke, if you're tired of not making the money you want to make, Nhưng the mà cái person vấn đề, actually takes action. nhưng mà cái vấn đề là người đó sau một khoảng thời gian á, mà họ không có làm được, không có đạt được cái điều mà họ muốn á, thì họ quyết định là phải hành động. They take action and they become a learner. Họ hành động và họ trở thành một người học. That means that they study. Có nghĩa là họ chịu khó học hỏi. Now, it's interesting that a learner seeks. Và một cái điều rất là thú vị là một người học á, là họ đi tìm kiếm. Seeks guidance. Tìm kiếm sự dẫn dắt. In other words, they realize in order to learn, they got to learn how to learn, and they got to learn from people that can actually have a track record of being able to help them. Và thực sự á, cái cách làm ở đây tức là họ cần phải gặp những người thầy đã có được cái lịch sử, đã có được cái bằng chứng là bản thân họ đã làm được, và người đó giúp họ làm. They learn what their learning style is. Họ học và nghiên cứu cái phong cách học của họ là gì. They learn how to play to their strengths. Họ học cách làm sao nắm bắt chơi cái cuộc chơi theo thế mạnh của họ. These people are starting to take control of their lives. Và đây chính là những người mà học để biết cách nắm cái quyền kiểm soát trong cuộc đời của họ. They control their life. Họ kiểm soát được cuộc đời của họ. Their income begins to go up. Recording in progress. Cái thu nhập của họ nó bắt đầu đi lên. Okay? And they don't complain anymore. Và họ không còn phàn nàn khiếu nại gì cả. Now, if a person does that, they seek guidance, they get good education, they learn how to learn. Và một người như vậy á, thì họ sẽ biết cách và họ làm được cái cách là học hành như thế nào để mà họ làm được. They learn how to master their little voices. Họ học cách làm sao để làm chủ được cái tiếng nói nhỏ của họ. They now move to a level of becoming teachers. Và bây giờ họ chuyển lên được cái cấp độ được gọi là người thầy. And teachers are now people that teach others. Và người thầy ở đây là người thầy của người thầy khác, dạy lại cho người khác. They teach their kids. Họ dạy cho con cái của mình. They teach their staff. Dạy cho nhân viên của mình. They teach their community. Dạy cho cộng đồng. And their income goes up like this. Và thu nhập của họ nó tăng lên như thế này. They become very attractive. Và họ trở nên rất là thú vị, hấp dẫn người khác. They become very attractive in the marketplace. Trở nên rất là thú vị trên thị trường. And then these people, ultimately, if they just keep doing it, và những người này thế là cứ vậy mà họ làm thôi, make a lot of money, and we call them leaders. Và cuối cùng là họ kiếm được rất là nhiều tiền, thế là chúng ta gọi họ là lãnh đạo. Does it make sense? Các bạn hiểu không? So my question to all of you is, where are you on this scale right now? Và như vậy câu hỏi tôi dành cho các bạn ở đây đó là hiện giờ theo cái mức thang như thế này các bạn đang ở mức nào? See, because up here, this is where you're doing what you love. Các bạn thấy không ạ? Ở phía trên này là chúng ta đang làm cái việc mà chúng ta yêu thích. You have more power and control. Chúng ta có nhiều cái quyền kiểm soát và cái khả năng kiểm soát hơn. You're able to give to others. Các bạn có khả năng cho đi cho những người khác. Okay. So here's what I'm going to ask. In the chat box, I want you to tell me what color zone you think you're in. Okay. Red,
Okay, red, yellow, green, or blue. Vậy thì bây giờ ngay trong cái ô chat hay các bạn cho tôi biết là các bạn thuộc vào cái nhóm màu nào, màu đỏ, màu xanh lá, màu xanh dương hay màu vàng. Yellow, good. Màu vàng. Red and yellow. Okay, yellow, yellow. Okay, lots of yellow. Okay, red. Thank you for being honest. Can I see it again? Okay, I can show it to you. I'll show you again. Sorry. Ok, rất là nhiều màu vàng ở đây. Ok, rồi bạn nào muốn xem lại đúng không? Tôi sẽ mở lại cho các bạn xem. Okay, red, yellow, green, or blue. Đó, màu đỏ, màu vàng, màu xanh lá hay màu xanh dương. Okay, so a lot of people are saying yellow, and I would say most of you are yellow because you're here. Rất là nhiều người các bạn nói các bạn màu vàng, và tôi có thể thấy được điều đó bởi vì màu vàng là hành động mà. Đó là lý do tại sao các bạn đang có mặt ở đây, đang ngồi ở đây. You're learning to be a learner. Và các bạn đang học mà, đúng không? Các bạn đang học để trở thành người học cho tốt mà. And as you learn this, I'll show you how to teach all these people how to learn. Và khi mà các bạn học được điều đó thì các bạn sẽ biết cách là dạy cho người khác cách học điều này. And just so you know, I'm just going to share something with you. Và nói như vậy để cho các bạn biết, tôi chia sẻ cho các bạn như thế nào. The satisfaction, the happiness, the love that you feel when you know you can help somebody else is amazing. Cái niềm vui hay cái hạnh phúc, cái sự mãn nguyện khi mà các bạn biết là các bạn có thể giúp đỡ được người khác, nó là một cái cảm giác hết sức là tuyệt vời. Some of you will find that in itself is worth more than the money. Và một số các bạn sẽ thấy được là bản thân cái cảm giác đó nó có cái giá trị còn cao hơn bất kỳ cái tiền bạc nào. How many of you really would like to be able to help other people? Bao nhiêu các bạn ở đây thực sự là muốn mình có khả năng giúp đỡ người khác đâu? Good. How many of you would like to learn how to help yourself? Bao nhiêu các bạn ở đây thực sự muốn học cái cách làm sao để mình có thể giúp đỡ được chính mình? Okay, and look, the reason why I'm doing this is the reason why we're doing this is because you deserve to make more money and you deserve to have the lifestyle that you want. Và cái lý do mà tại sao tôi làm chương trình này đó là bởi vì tôi thấy chính bản thân các bạn xứng đáng có được cái số tiền, có được cái thu nhập, có được cái phong cách sống mà các bạn mong muốn. But more than that, the greatest gift I believe that Vietnam has to offer to the world is you as teachers, leaders, entrepreneurs, showing the world what's possible. Nhưng mà cái mà còn cao hơn cả thế nữa, mà cái lớn hơn rất là nhiều, đó là cái tôi có thể thấy được là các bạn là người Việt Nam, các bạn là những người tài năng và các bạn có được cái khả năng trở thành người thầy vĩ đại để mà chứng minh cho thế giới này thấy cái tài năng của các bạn. You know, Vietnam has been called the economic miracle. Các bạn biết không, rất là nhiều người họ gọi Việt Nam bằng cái tên rất là hay, đó là gì? Phép màu của nền kinh tế. And the goal, my goal and the goal of success business is for you to be the miracle. Và cái mục tiêu của tôi ở đây đặt ra đó là giúp cho các bạn, chính bản thân các bạn trở thành phép màu như vậy. And it's not that tough. Và thực sự nó không hề khó đâu. Okay, and like I said, in September, we're going to work on this together at the at our program called Sales and Leadership Mastery. Và như tôi đã nói với các bạn hồi nãy đó, vào tháng 9 tôi sẽ có một cái chương trình để mà qua đó các bạn có cơ hội làm việc trực tiếp với tôi. Và chương trình này có tên gọi là chương trình làm chủ, lãnh đạo và bán hàng. And you're going to learn 3 things. Và trong chương trình này các bạn sẽ được học 3 nội dung chính. First thing is obviously is how to sell. Cái nội dung thứ nhất rõ ràng là cái cách bán hàng như thế nào. Okay, how to sell one to one. Cách bán hàng một như thế nào. One to many. Cách bán hàng từ một người cho nhiều người. So one to one, so that you can close twice the number of people in half the time.
Cách bán hàng một một á, nó hiệu quả hơn để mà các bạn có thể chốt được cái số lượng người tăng gấp đôi chỉ trong khoảng thời gian chỉ bằng phân nửa so với trước đây. One to many, so that whether you're on social media or in front of a group, that you can get more people to respond and say yes to you than just one on one. Và một với nhiều người, đó là khi mà các bạn đứng trước một đám đông, đứng trước một cái nhóm người, các bạn có thể một mình thôi, nhưng mà mình có thể bán được cho rất là nhiều người, và như vậy nó lợi hại hơn rất là nhiều so với việc các bạn chỉ đi gặp mỗi lần chỉ có một người. You're going to learn the right words to say and when to say them. Các bạn sẽ học được cái lời ăn tiếng nói, đúng những cái từ ngữ nào mình cần phải sử dụng và đúng cái thời điểm nào mình cần nói cái gì. How to create urgency so a person is willing to take action and buy now. Và cái cách làm sao để mà các bạn tạo ra cái sự thúc bách, cấp bách để mà cái người họ nghe đó, họ ra cái quyết định là mua ngay bây giờ. And also how to build a funnel that brings new leads to you. Và dĩ nhiên là các bạn cũng học được cái cách xây dựng cái phễu để mà các bạn có được thêm khách hàng tiềm năng đến với các bạn. But just as importantly, in the program, you're going to learn how to teach. Nhưng mà một cái điều nữa cũng rất quan trọng, đó là trong chương trình này các bạn sẽ học được cái cách dạy người khác như thế nào. How to teach and how to learn. Cái cách dạy và cũng như là cái cách học như thế nào. Okay, so for example, teach and learn what? So you're going to learn. You're going to learn 6 steps. Và tôi lấy ví dụ là ở đây các bạn sẽ được học 6 bước. 6 steps to sell anything. 6 bước để bán hàng bất cứ sản phẩm dịch vụ gì. 5 little voice mastery techniques that will boost your confidence and to keep you going. Và 5 cái kỹ thuật để mà các bạn làm chủ tiếng nói nhỏ của mình, để mà nhờ đó các bạn tăng cường được cái sự tự tin của mình và các bạn phát triển phía trước. But you're not just going to learn them, you're going to teach them and learn them. Và không phải các bạn chỉ có học không đâu, mà các bạn còn có thể là sao? Học xong rồi sau đó chúng ta dạy lại cho người khác. So that when you go home after the program, you can teach some of these techniques to your kids and to your own teams. Và đó là khi mà các bạn học được cái này xong thì các bạn về nhà các bạn có thể dạy lại cho con cái của mình, dạy lại được cho chính đội nhóm của mình. You're going to learn 3 steps to handle any objection, anytime, any place. Các bạn sẽ học được cái cách để mà các bạn xử lý từ chối tại bất kỳ thời điểm nào, bất kỳ nơi nào. Now let me ask you something. Would that be helpful in sales? Và tôi hỏi các bạn một câu như thế này nha. Nếu mà các bạn học được như vậy, nó có giúp ích được cho các bạn trong bán hàng không? Type in yes in the chat box. Các bạn gõ ngay yes vào ô chat cho tôi cái. Let me ask you, would that be helpful at home with your family? Và tôi hỏi nhé, nếu mà các bạn học được cái nội dung đó thì nó có giúp được các bạn ngay trong gia đình mình không, khi mình ở nhà đấy? Okay, would that be helpful in your life to be able to handle the objections you have in your own head and be able to overcome them quickly? Vậy thì nó có giúp ích được cho các bạn hay không, nếu như các bạn có thể vượt qua được những cái khó khăn, vượt qua được những tiếng nói nhỏ ngay trong đầu các bạn để các bạn chiến thắng? You're going to learn the steps to close. Các bạn sẽ được học thêm cả những cái bước để các bạn chốt đơn hàng. Whether you're selling an idea, whether you're selling a product, whether you're selling a service, whether you're just trying to hire somebody and close them on working for you, you're going to learn that there are basic steps to doing it. I'm going to show them all to you. Và các bạn dù là mình học cách để bán chỉ là một ý tưởng thôi, bán một sản phẩm, bán một dịch vụ, hoặc là các bạn đang muốn tuyển dụng người nào đó về làm cho mình, các bạn biết cách chốt để cho người đó gật đầu đồng ý với mình. Tất cả các bước cơ bản này tôi sẽ dạy cho các bạn hết tại chương trình này. Now why? Tại sao? The reason I'm going to show you all I'm going to teach is because I want you to teach other people how to do this. Cái lý do chính đó là bởi vì tôi muốn các bạn có được cái năng lực dạy được cho người khác biết cách làm điều này. I'm not going to make the money by you teaching them, but you're going to make the money by teaching them. Các bạn dạy cho những người khác, đúng không? Các bạn sẽ là người kiếm tiền từ đó, chứ còn tôi đâu có kiếm tiền từ đó đâu. How to take control? How not only you take control of your income, but other people take control of their income as well.
không phải chỉ là bản thân bạn nắm được cái khả năng kiểm soát được cái nguồn thu nhập mình sẽ là bao nhiêu, mà các bạn dạy được cho người khác cũng làm được như vậy. And Sarah knows is that my passion is teaching people how to teach. Và bạn Sarah Phương ở đây biết rất rõ cái đam mê nhiệt huyết của tôi là dạy cho người khác, biết cách làm sao dạy cho người khác học điều này. I have taught thousands of people in over 40 countries around the world how to be world-class teachers and trainers as a profession. Và tôi đã đích thân mình dạy cho hàng nghìn học viên trên 40 quốc gia khác nhau cái cách làm sao để chính họ dạy lại người khác làm được những công việc trong những nghề nghiệp mà họ đang làm. But through it all, even more important than that is that in order to be a great leader, in order to be able to lead, you've got to be able to teach. Và thực sự là thông qua tất cả những cái nội dung này, để mà bạn có thể trở thành một lãnh đạo thực tốt, bạn phải có khả năng dạy được người khác và dạy một cách đúng cơ. And I'll show you the rules to put in place to be a great leader. Và tôi sẽ cho các bạn biết được những cái quy tắc là gì mà các bạn cần phải áp dụng để mà các bạn trở thành lãnh đạo thực thụ như thế. How to recruit the right people on your team so you have a dream team that helps you in good times and in bad times. Cách làm sao để mà chúng ta tuyển được đúng người vào trong cái đội nhóm trong mơ của mình, để mà làm sao chúng ta xử lý được kể cả những cái thời điểm tốt nhất, thời điểm xấu nhất, chúng ta vẫn tuyển được người tốt nhất về cái đội của mình. And how to do all of this by being 100% yourself, not like anybody else. Và chúng ta sẽ học đặc biệt là cái cách làm sao chúng ta làm được tất tần tật những cái nội dung mà tôi nói ở đây, trong lúc chúng ta vẫn chính là con người thật của mình, vẫn chính là con người của mình, không cần phải biến đổi bản thân mình bắt chước hay trở thành bản sao của người nào khác cả. Why? Tại sao? The reason why is it because in the world we face a crisis. Cái lý do vì sao đó là bởi vì trên thế giới này chúng ta đang phải đối mặt với khủng hoảng. It's a crisis of education, in my opinion. Theo ý kiến của tôi, nó là cái cuộc khủng hoảng về ngành giáo dục. That most every challenge that we have, whether it's in Vietnam, whether it's in America, whether it's in China, whether it's in India, doesn't matter. That any problem that we have can be solved with good education. Đó là bởi vì như thế này, khủng hoảng này bất kể nó đang là ở Việt Nam, ở Mỹ, ở Trung Quốc, ở Ấn Độ hay bất kỳ quốc gia nào khác, thì tôi khẳng định luôn, bất kỳ cái vấn đề nào mà chúng ta đang gặp phải, chúng ta đều có thể giải quyết bằng con đường giáo dục. And I don't think that the school system is going to do it themselves. Và tôi không hề nghĩ rằng hệ thống trường học nó sẽ có thể tự làm được điều đó. If you're on this call right now, there's a couple things I do know about you. Nếu mà các bạn đang trong cái phòng Zoom ở đây ngày hôm nay, có một số điều tôi biết rất rõ về các bạn. Number one is that you're passionate about learning. Thứ nhất đó là các bạn đang đam mê về cái việc học của mình. And so my challenge to you is to take the passion you have about learning and share that passion with others by teaching them what you learn. Tức là các bạn học và các bạn chia sẻ lại cho người khác cái nội dung mà các bạn đã học. And I'll teach you the right things to teach them and how to teach it to them. Và tôi sẽ dạy cho các bạn cái cách làm đúng đắn và cách dạy cho người khác như thế nào. You don't need to have a college degree, a university degree to do this. Các bạn không cần phải có bằng cấp đại học để biết cách làm điều đó. You simply need to be honest and be willing to share your good experiences and your bad experiences with other people. Các bạn chỉ cần biết cách làm sao chia sẻ những cái kinh nghiệm tốt cũng như là những kinh nghiệm nó không vui cho người khác. Because think about this, if you're the person that can get other people to believe in themselves, bởi vì các bạn, that's a good thing, yes or no? Bởi vì các bạn nghĩ mà xem, nếu như các bạn là người có thể truyền cho được người khác cái niềm tin là họ có thể tin vào chính bản thân họ, họ có thể làm được rất là tốt, thì các bạn nghĩ xem như vậy có được không? Yes or no? Type in yes or no in the chat box. Có được hay không? Có tốt hay không? Các bạn gõ yes or no vào chat đi. Okay. Yes, thank you. Do you think that if people in Vietnam believed in themselves better,
that the economy would get better? Yes or no? Các bạn nghĩ xem nếu như người dân Việt Nam họ có cái niềm tin lớn hơn vào chính bản thân họ, họ tin vào bản thân mình tốt hơn thì có phải mọi thứ nó sẽ tốt đẹp hơn, có đúng không? Do you think that your income would get better? Các bạn nghĩ xem có phải là thu nhập nó sẽ tốt hơn, có đúng? So you see that selling is pretty simple, and I give you all those little steps, and I'll drill you through them so that you know how to learn it and you know exactly what to teach. Và các bạn biết là những cái điều này nó rất là đơn giản ha, nó từng bước cơ bản một, tôi hướng dẫn các bạn từng ly từng tí một, cầm tay chỉ việc, rồi tôi giúp cho các bạn luyện luyện đi luyện lại để mà các bạn biết cách làm. And it will take courage. Và dĩ nhiên cần phải có sự dũng cảm. But you already have that. Mà các bạn đã có sự dũng cảm đó rồi. Because you've experienced in your lives and you've experienced in all the things that you've done, you wouldn't be here if you didn't have courage. Bởi vì các bạn đã có được cái sự dũng cảm, nó chứng minh trong cuộc sống của bạn, và các bạn đã trải qua rất là nhiều thứ mà các bạn đã làm được. Nếu như các bạn đã không làm được điều đó, không có sự dũng cảm, các bạn đã không có mặt đây ngày hôm nay. Okay, so I'm gonna and so we're gonna be there. I'm gonna be there in September 24th and 25th. Và tôi sẽ có mặt ở Việt Nam vào ngày 24, 25 tháng 9. Where you're gonna make more money in 10 minutes than you've probably done in 3 months. Và chúng ta trong vòng 10 phút thôi sẽ có thể kiếm được cái số tiền nhiều hơn là chúng ta có thể làm trong vòng vài tháng. How many want to come? Bao nhiêu người trong các bạn muốn học? Raise your hand. Đưa tay cao. How many? Raise your hand if you want to come. Đưa tay cao nếu mà các bạn muốn học. Type in me in the chat. Type in me in the chat box because I can't Gõ see. ngay me vào trong ô chat đi ạ. Okay, awesome. Good. Good. Awesome. Good. So see, now what you're doing is you're starting to make that step. You're making that step into the learner, or you're taking the step to wanting to become a teacher. That's good. Give yourselves a round of applause on that. Ok, tuyệt vời, cho chính bản thân mình chào pháo tay về điều đó đi ạ. Nếu vậy rất là tốt. Okay. So here's my challenge to you. Okay. So the program we're going to do is 2-day sales and leadership mastery program. That program worldwide is basically $2,500, which is about, I think, 58 million Vietnamese dong. 58 million, I think. Okay. Đây là cái chương trình mà nếu mà trên toàn cầu tôi dạy 2 ngày đó, dạy về làm chủ, bán hàng và lãnh đạo đó, thì cái mức học phí nó sẽ là $2.500 và tương đương với 58 triệu đồng Việt Nam. Now, we're not going to charge you 58 million. Và dĩ nhiên là tôi không hề muốn là tính phí cho các bạn tới 58 triệu. And the reason is because we want everybody to come. Và cái lý do đó là tôi muốn tất cả mọi người đều có thể đến được. But let me just ask you something. If it was 58 million, okay, let me just get my screen back up here for a second. Bây giờ tôi hỏi các bạn như thế này nhé. Nếu như bây giờ cái con số 58 triệu. If it was 58 million, okay, let's just take a look at this. Các bạn nhìn vào đây, nếu mà nó là 58 triệu. Okay. And 58 million, let's say, I'm going to do this in US dollars. Let's say $2,500. 58 triệu tức là tương đương $2.500. But and again, you know, you would spend $2,500 to come to the program. Các bạn sẽ dành ra $2.500 để tham gia chương trình này. But if that $2,500 helped you make another, let's say, an extra $5,000 a month. Vậy thì nếu như $2.500 đó giúp cho các bạn kiếm được thêm $5.000 một tháng thì như thế nào? Is that a good return on your investment? Vậy thì các bạn thấy đầu tư như thế có lãi không ạ? $2,500 generates 5,000 for you. Is that good? Type in yes or no. $2.500 tạo cho các bạn thêm thu nhập $5.000. Các bạn thấy tốt thì gõ vào yes. That's a 200% return. Và như vậy có nghĩa là tăng thêm 200%. But it's not just a 200% return because that's in 1 month. Nhưng mà cái đó không phải chỉ là 200% lợi nhuận, mà nó chỉ là trong 1 tháng thôi các bạn. But if you did that for 12 months times 12,
Và nếu mà các bạn làm được điều đó trong vòng 12 tháng, chúng ta nhân cho 12. That's what? 5 times 10. Thì nó là gì ạ? 5 nhân, What is it? 600,000? phải là 60,000. Yeah, 60. Yes, I'm sorry. 60,000. Yeah, sorry, $60,000. Đó là 60.000 đô. So 2,500 gets you $60,000. Vậy thì với số tiền 2.500 mà các bạn đạt được 60.000 đô. That's like a 20 times return on your investment. Có nghĩa là nó cao hơn 20 lần so với cái khoản đầu tư của các bạn. That makes sense, you guys? Các bạn nghe có hiểu được không ạ? So, and it's not $2,500. It's less than that. Và như vậy ở đây thì tôi cũng lại không có đưa ra cái học phí là 2.500 đô, nó thấp hơn nhiều các bạn. But I want you to think about this because we're going to make an offer for you right now. Like I said, we have a surprise. Vasco's got a surprise for you. Và như tôi đã nói từ đầu chương trình đó, là chúng tôi sẽ tạo cho các bạn một cái ngạc nhiên vô cùng thú vị. Anh Marcos sẽ chuẩn bị cho các bạn cái điều đó. And I promised you in the beginning that I'd show you how to double your income by the end of the year. Và tôi đã nói các bạn từ đầu, đúng không? Tôi đã chỉ cho các bạn cách làm sao chúng ta tăng gấp đôi thu nhập trước cuối năm này. And I'm showing you how to do more than double your income by the end of the year if you just see if you followed what I just said. Và nếu như các bạn là theo dõi đúng cái nội dung trong chương trình ngày hôm nay tôi vừa mới giảng thì các bạn sẽ làm được tăng hơn gấp đôi được cái thu nhập của mình đấy chứ. The future of your family and the future of your community sits in your hands right now. Tương lai của gia đình, cộng đồng và của chính các bạn đang nằm trong tay các bạn ngay bây giờ đó. This is not difficult to learn. Học không hề khó chút nào đâu. But you got to learn how to learn. Nhưng mà các bạn cần phải học cách học chứ. And like I said, nobody teaches this except me. Và như tôi đã nói là không hề có ai khác học cái nội dung này trừ tôi. And the reason is I've spent most of my career around the world teaching people how to teach, teaching people how to learn, and teaching people how to sell. Và cái lý do đó là bởi vì trong cái sự nghiệp của tôi dành thời gian đi khắp nơi thế giới dạy rất là nhiều người học cái cách học này, học cái cách dạy này, học cách bán hàng này. Look, you deserve it. Your family deserves it. Your business deserves it. And Vietnam deserves it. Bản thân các bạn xứng đáng điều đó, doanh nghiệp các bạn xứng đáng điều đó, cộng đồng các bạn xứng đáng điều đó, và Việt Nam xứng đáng điều đó. It's about teaching people how to believe in themselves. Đó là dạy cho người ta cái cách biết niềm tin đặt vào chính bản thân mình. Inside of every single person is a diamond. Bên trong mỗi con người của các bạn là một viên kim cương. And our job as a leader and as a teacher is to find the diamond inside of the people we work with. Và công việc của chúng ta với tư cách là mỗi lãnh đạo, mỗi người thầy tuyệt vời, chúng ta phải tìm ra được cái viên kim cương đó bên trong mỗi con người. That diamond might be covered with rocks and mud and all of that kind of stuff, but it's our job to clear that away so that we can see the diamond. Cái viên kim cương thô đó nó có thể là bị che phủ bởi bùn đất rồi vụn này nọ, nhưng mà việc của chúng ta phải làm sao tìm ra được. And not just for us to see it, but to get that person to see the diamond inside of themselves. Nhưng mà không phải chỉ có chúng ta tìm ra được viên kim cương đó, mà chúng ta phải giúp được cho chính người đó tìm ra được kim cương chính mình. So that they can believe it and so that they can manifest results for themselves and their family. Để bản thân họ có thể thấy được cái niềm tin đó, có được niềm tin đó và giúp được cho người nhà của họ cũng thấy nữa. That's our mission. Đó là sứ mệnh chúng ta. That's your mission. Sứ mệnh của các bạn đấy. If you started a company or you're thinking about starting a company, you know that the secret to the growth will be the people that you surround yourself with. Nếu mà các bạn mở công ty hoặc các bạn sắp sửa mở công ty, các bạn biết được cái bí mật để mà các bạn thành công nó nằm ở chỗ là những người xung quanh các bạn là ai. Surround yourself with the right people. Các bạn phải kết nối mình với những người phù hợp cơ. Even if they look like they're just pure rocks. Cả là chúng ta nhìn họ mới có vẻ chỉ là toàn là đá không. Because if you peel away the rock, there's a diamond in there. Nhưng mà bởi vì chúng ta gạt hết đá qua thì chúng ta sẽ tìm được bên trong là kim cương.
If you do that, not only will you make a lot of money, Và nếu mà các bạn làm được điều đó, không những là các bạn kiếm được rất là nhiều tiền, there will be a lot of people that will want to do business with you. sẽ có rất là nhiều người muốn kinh doanh làm ăn với các bạn. And you will not only change a lot of people's lives, but you'll change your own. Như vậy các bạn không những là thay đổi cuộc đời rất là nhiều người, mà các bạn sẽ thay đổi cuộc đời chính các bạn. And probably the most important thing that'll happen is that your family and your kids will grow to be the people you always hoped they could be. Và cái điều quan trọng nhất là gì các bạn biết không? Đó là gia đình các bạn và con cái các bạn sẽ luôn luôn phát triển và trở thành con người tuyệt vời nhất. How many people would be willing to become a better teacher and a leader? Bao nhiêu người trong các bạn mong muốn mình sẽ trở thành con người tuyệt vời nhất, lãnh đạo tuyệt vời nhất như vậy? Đưa tay. Type in me in the chat box. Các bạn gõ ngay me vào chat đi ạ. How many are excited? Bao nhiêu các bạn hào hứng nào? How many want to learn how to learn and learn all those things I Bao showed nhiêu you? người trong các bạn hào hứng muốn học tất cả các nội dung đó, học cách học, Double your income. tăng gấp đôi thu nhập các bạn. Okay, awesome. So I'm going to turn it over to Vasco here, and he's going to conclude this. He's going to give you what the actual offer is. Và bây giờ tôi xin nhường lời lại cho anh Vasco, và anh sẽ kết thúc chương trình ở đây bằng cách cho các bạn biết cái mức chương trình ở đây là gì. But I want you, everybody go like this. I want you to thank yourself. Nhưng mà tôi muốn tất cả các bạn làm như thế này. Tôi muốn các bạn gửi lời cảm ơn chính bản thân mình. Thank yourself for your courage. Cảm ơn chính bản thân mình đã dũng cảm đi ạ. Thank yourself for your vulnerability. Cảm ơn các bạn vì chính mình dám bộc lộ cái điểm yếu của mình ra. Thank you for being a leader. Cảm ơn mình đã trở thành lãnh đạo. And thank you for taking on the journey of becoming a great teacher and leader to help other people and yourself make more money. Và cảm ơn chính bản thân mình đã dám biến bản thân mình trở thành người thầy, người lãnh đạo vĩ đại và đi trên cái hành trình kiếm được nhiều thu nhập hơn, trở thành người tốt đẹp hơn. All right. Over to you, Vasco. Vâng, xin nhường lời lại cho anh Tiến sĩ Tô Nhật.